Are you ready to start? Yes. Yes, okay. Today we will learn about Unit 24. Let me share slide with you. Okay, Unit 24, Leaving and Arriving. What does this mean? Leaving and arriving? Mình sẽ có từ leaving ở đây là gì nhỉ? Nghĩa là gì nhỉ? Do you know what does this mean? Từ này là động từ thêm in của từ leave đúng không? Ok, vậy từ này có nghĩa là rời đi đúng không? Mình sẽ có từ arrive là đến nào nhỉ? Ok, vậy thì khi mà mình sử dụng duy nhất động từ ở trong một cái câu đúng không? Thì mình sẽ thêm verb in để làm trở thành một danh từ phải không nhỉ? Mình sẽ có thành leaving and arriving. Bỏ e thêm in đúng không? So what does this mean? Rời đi và đến đúng không nhỉ? Okay, so I want you to write this topic on your notebook, Unit 24. Write it down. And we will have our lesson. Forward. Và giúp cô ghi nghĩa của hai cái từ mà mình chưa biết nhé. Leave là rời đi và arrive tức là đến đúng không nào? Okay, do you finish? Yes. Yes, okay, right. Yes, so now we will move on the next one. Okay, so now look at this line. I have one question for you. How do you come to school? How do you come to school? Mình bắt gặp rất là nhiều câu hỏi với how đúng không? Đoàn còn nhớ câu hỏi với how cô nói là hỏi cái gì không nhỉ? Ở đây thì mình nhìn thấy rất là nhiều phương tiện đúng không? Mình đoán ngay được là đang hỏi phương tiện mình đi tới trường phải không nhỉ? Vậy thì câu hỏi how ngoài hỏi là how old are you này, how are you này, hỏi tuổi, hỏi sức khỏe này, thì mình sẽ có một ý nghĩa nữa của từ how, đó là hỏi phương tiện đúng không nào? How do you come to school? Yes. Do you understand me? Hello, do you understand me? Hello. Yes. Yes, I think you keep your microphone because I want you to speak in my lesson. How do you come to school? Tức là bạn đi tới trường phương tiện gì đúng không? Vậy thì hàng ngày thì lúc mà chưa giãn cách thì đoàn đi tới trường bằng phương tiện gì nhỉ? Motorbike. Yes, motorbike. You can ride your motorbike. Okay. So the next question is, if you want to travel to school or to another places that's far away, what can you get in or get on to take you there? Do you understand this sentence? If you want to travel to school or to another place. Nếu mà mình muốn đi tới trường đúng không? Hoặc là tới một cái nơi nào đó rất là xa phải không nhỉ? That's far away. Vậy thì what can you get in or get on to take you there? Vậy thì mình sẽ đi phương tiện gì tới đó? Đúng là nó là một nơi rất là xa, đúng không? It's so far away. Far away nghĩa là xa đúng không? Yes. Mình đã đi chơi ở đâu đó xa mà phải di chuyển bằng những phương tiện
mình rất là ít dùng chưa? Ví dụ như là máy bay này, tàu hỏa này, đúng không? Yes or no? No. Not yes, right. Chưa từng đúng không? Chưa có cơ hội không nha. Và nếu mà mình đi xa thì chắc là mình sẽ đi bằng ô tô, ví dụ ô tô khách này, hoặc là máy bay đúng không? Plane or train. Okay, a lot of vehicles to get us there. Okay. So the next question. Okay, so look up this here and can you tell me what do you think is the most exciting way to travel? Do you understand me? Nghĩa là gì nhỉ? What do you think? Cái gì mà phương tiện nào mà mình nghĩ là thú vị nhất đúng không? Most exciting để mà di chuyển. Which one? Which one is most exciting? Có thể là máy bay đúng không? I think flying in the sky is very exciting because we always go travel by car or by motorbike or by bike on the road. Thường thường thì chúng ta chỉ đi ở dưới đường bằng các phương tiện bình thường như là xe máy đúng không? Ô tô đúng không nhỉ? Và cô nghĩ là máy bay cũng rất là một thú vị, rất là trải nghiệm thú vị đúng không? Hoặc là helicopter, trực thăng phải không nhỉ? Okay, so which one do you think is the most boring to travel? Theo bạn thì phương tiện gì di chuyển rất là nhàm chán nhỉ? What do you think? Or maybe on foot? Hoặc là bằng chân đúng không? Hoặc là đi bộ bằng chân nhàm chán đúng không? Okay. So, which do you think is the slowest way to travel? Phương tiện nào thì chậm nhất nhỉ? Slowest. Bicycle or what else? Bicycle or what else? Okay. You don't know what is the slowest? Mình không đoán là cái gì chậm nhất à? Maybe. Có lẽ thế phải không nhỉ? Okay. Okay, so look at part A. In part A, I want you to choose 2 words to complete each sentence. Okay. Ở trong mỗi câu này thì nhiệm vụ của mình đó là choose 2 words. Mình chọn là 2 từ đúng không? Để hoàn thành từ câu 1 tới câu 7. From number 1 to number 7. Okay, so I want you to look at all the number here and are there any new word for you? No. No? Are you sure? Okay, so look at this carefully. Nhìn kỹ một chút nhé. Từ astronaut này có nghĩa là gì nhỉ? Astronaut. Astronaut là Cái người nào bay vào không trung nhỉ? Astronaut. Mình học trong một cái bài liên quan tới các hành tinh khác đúng không? Vậy astronaut ở đây là phi hành gia phải không nào? Yes. Anything else? Còn từ nào khác không nhỉ? Ví dụ như là passenger, platform, path. Có từ nào mình chưa biết không nhỉ? Journey. Nếu mà biết hết từ rồi thì ok, bây giờ mình sẽ làm từng câu một nhé. Look at the first number. Okay, look at our example first. Trước khi làm câu 1 thì mình nhìn ví dụ trước này. Okay, so let me read the example for you. A pilot sometimes uses a helicopter to fly to people who are in danger or need someone to
them very quickly. Một cái phi công đúng không? Thì thi thoảng thì họ sẽ sử dụng một cái trực thăng để mà có thể bay tới những người mà đang bị gặp nguy hiểm này, hoặc là những cái người đang cần sự giúp đỡ rất là nhanh chóng đúng không? Thì sẽ được sự giúp của trực thăng phải không nhỉ? Sẽ có từ in danger là nguy hiểm này. Have ở đây là sự giúp đỡ. Ok, bây giờ mình cùng nhìn một câu 1 nhé. Number 1. Can you read number 1 for me? You have to wait on the Mình sẽ nhìn những cái từ ở phía sau nhé. Những cái từ nó in đậm là những cái từ mà gọi là đúng không? Những cái từ mấu chốt trong câu ấy thì giúp mình có thể chọn được đáp án. Ở đây của mình có từ train đúng không? Là in đậm này, tàu này. Vậy thì bạn phải đợi ở đâu nhỉ? Nếu mà bạn muốn làm gì cái tàu đúng không? Có từ have, tức là phải làm gì đó. Bạn phải đợi ở tại một cái nơi nào đó để mà nếu mà bạn muốn làm gì bắt tàu đúng không? Vậy thì Đoàn giúp cô xem ở đây mình sẽ cần từ gì phù hợp. Mình sẽ có từ gì phù hợp ở đây. Have to wait on there. Mình chọn giúp cô một từ trên các từ đúng không? Thường thì mình đi tới và mình sẽ phải đợi ở đâu nhỉ? So now, the first hour answer is platform. Dưới một cái mái vòm đúng không? Tại một cái gọi là station railway, một cái ga đường tàu đúng không nhỉ? Nếu mà bạn muốn bắt gì nhỉ? Bắt một cái tàu đúng không? Vậy thì mình sẽ có từ bắt là tàu sẽ là gì nhỉ? Catch a train. Bắt tàu đúng không? Đây là một cụm từ luôn luôn đi kèm với nhau phải không nhỉ? Ví dụ mình nói bắt tàu thì mình sẽ nói là catch a train. Okay, so I want you to write this on your notebook. Đoàn sẽ viết từ này xuống vở giúp cô nhé. Catch a train. Catch a train. Nên bắt tàu nhé. Ok, tương tự thì bây giờ mình sẽ làm câu 2 nhé. Okay, so I want you to look at number 2. Can you read number 2 for me? Sometimes. Thi thoảng thì đúng không? Chấm. Travel into space. In rocket to find out more about science and other. Câu này rất là, tôi nghĩ là câu này Đoàn có thể làm được, đúng không? Mình sẽ có một vài keyword ở đây. Đó là travel into space and rocket science. Đôi khi thì ai sẽ bay vào các khoảng không gian để tìm kiếm ra nhiều thứ hơn về khoa học cũng như là một vài cái hành tinh khác đúng không nhỉ? And other. Ok, vậy thì ô chấm đầu tiên mình cần điền gì nhỉ? Sometimes. Có từ gì liên quan tới những cái hành tinh khác nhỉ? Ai là người bay vào đó? Ai là người sẽ di chuyển vào đó? Hay là ai cũng có thể? Astronaut. Yes, sometimes astronaut travel đúng không? Mình sẽ có từ travel là du lịch hoặc là mang ý nghĩa là đi đúng không nhỉ? Đi vào các khoảng không đúng không? Ok. Travel into space in rocket.
another, science and other planets. Tìm hiểu thêm về khoa học cũng như là tìm hiểu thêm về các hành tinh khác. Okay, number 3. Can you read number 3 for me? Mình cứ đọc tiếp đi đúng không? Đọc tiếp hết ở phía sau luôn. Has to pay a taxi driver quite a lot of money to take them Okay. Khi from mình muốn one part of the to another. Okay. Khi mà mình muốn điền một từ đúng không? Thì mình sẽ dịch như thế này nhá. Một cái gì đó đúng không? Thì phải trả cho cái người lái taxi rất là nhiều tiền để họ đưa họ tới một nơi nào đó đúng không? One part of the, từ một nơi này sang một nơi khác. Vậy thì từ nào sẽ phù hợp trong đây nhỉ? Phương tiện gì mà lại đắt như vậy? Ai là người phải trả tiền nhỉ? Okay. Can you think what is this? Okay, so let me help you. I think this number 3 is difficult for you, right? Mình sẽ có một câu như này nhé. A passenger have to pay, đúng không? Các hành khách thì phải trả cái người lái taxi một cái khoản tiền cũng khá nhiều vào nha, để họ có thể đưa từ một cái nơi này của thành phố sang một cái nơi khác, đúng không? From one part of the city to another. Okay, number 4. Number 4. When you go on a bicycle, you use your feet to run round. Yes, when you go for a, khi mà bạn đi đâu? Đi bằng xe đạp đúng không? Bạn hãy sử dụng chân để mà tạo ra những cái vòng tròn đúng không nhỉ? Vậy thì mình dùng chân để tạo ra vào cái gì thành một vòng tròn khi mình đạp xe? Cái bàn đạp đúng không? Nó sẽ làm cho những cái bánh nó di chuyển vòng tròn. Vậy thì đoán biết cái bánh xe là gì không nhỉ? Mình sẽ có từ này đúng không? Là bánh xe. Ok. Vậy thì từ phía trên sẽ là gì là phù hợp đây nhỉ? When you go for, khi bạn đi đâu? Okay, so let me help you. I think when you go for a ride on a bicycle. Khi mà mình đi xe bằng xe đạp đúng không? Khi mình lái bằng xe đạp đấy. Ok, thì mình sẽ sử dụng chân và tạo thành những cái vòng tròn bánh xe lăn hình tròn đúng không nhỉ? Round and round. Ok, number 5. In many. Trong rất nhiều. Trong rất nhiều những cái gì đó đúng không? Okay. Before you can travel on a bus or train. Ok, in many cái gì đó, bạn cần mua một cái gì đó trước khi bạn có thể du lịch bằng xe buýt hoặc là bằng tàu đúng không? Vậy thì mình sẽ có từ gì nhỉ? Ok, với cái từ mua này ở phía sau thì cô nghĩ là Đoàn đã có câu trả lời rồi đúng không? Need to buy. Nó là một cái gì để khi mà mình muốn đi thì mình sẽ phải có cái đó nhỉ? Ví dụ mình lên xe buýt mình cần gì? Lên xe buýt thì mình cần cái gì để được lên nhỉ? Money. Ok, money cũng là một cái đúng không? Nhưng ở đây thì mình không có từ money đúng không nhỉ? Có từ money không? Vậy đó là cái vé đúng không? Cần vé thì mới được lên xe. Ok, vậy thì mình xem câu đầu sẽ là gì nhá? In many countries, ở rất nhiều đất nước đúng không? In many countries, you need to buy a ticket before you can travel on a bus or train. Okay, sorry.
Okay, so look at number 6. I want you to look at number 6 and let me read it for you. People need to get on a plane to go on a long by air. Yes. People need to get on a plane. Ít ấn. Mọi người cần lên máy bay tại một cái gì đó để mà tiếp tục một cái chuyến hành trình dài. Đúng không? Vậy thì mình sẽ có ô chấm đầu ưu tiên là gì nhỉ? Do you know? Ok, mình sẽ có từ journey này là chuyến hành trình nhá. Chuyến hành trình đúng không? Nó sẽ nói về một chuyến hành trình rất là dài. Ok. Bây giờ thì đoán giúp cô có thể làm câu đầu tiên được không? Ít ân cái gì nhỉ? Ân Ấn. Okay, so let me help you. At an airport, đúng không? Muốn đi máy bay thì đương nhiên phải đến sân bay đúng không? Yes. Airport to go on a long journey by air. Nếu mà bạn muốn đi máy bay đúng không? Tại một sân bay, cảm nhỉ? Thì đương nhiên phải có một sân bay đến sân bay chứ đúng không? Okay, number 7. People who People who adventure may go for rides in a hot air balloons high up in the. Vậy từ này sẽ là gì nhỉ? Những cái người đúng không? Mọi người, những cái người mà có chuyến hành trình có thể là họ sẽ lái, họ sẽ điều khiển một cái khinh khí cầu di chuyển lên trên đúng không? Vậy thì ở đây mình sẽ có từ gì phù hợp trong hai ô chấm này? What word we need to fill in this? Can you guess? You can guess this for me. Mình có thể đoán mà, đúng không? Có thể đoán giúp cô là ở trong đây sẽ là từ gì đúng không nhỉ? Đúng cũng được, sai cũng được, và sau có gì thì cô sẽ sửa đáp án. Bình thường mình biết cái từ balloons tức là bong bóng đúng không? Bóng bay đúng không nhỉ? Và bây giờ sẽ có từ air balloons, nó sẽ liên quan tới khinh khí cầu đấy. Air. Người ta sẽ phải đốt một cái lượng nhiên liệu đúng không nhỉ? Để có thể giúp cái khinh khí cầu bay lên. Ok, vậy thì mình sẽ có từ đầu tiên trong này đó là love. Mọi người, những người mà yêu thích những cái trò mạo hiểm đúng không? Còn những cái chuyến hành trình rất là thú vị thì họ có thể tham gia vào cái khinh khí cầu đúng không nhỉ? Bay lên khinh khí cầu. Và nó sẽ bay lên in the sky, không trung đúng không nào? Okay, so now I want you to look at the next part. In this, I want you to listen to the sentence about the picture 1 and how is the picture B, how is the picture 2 is different. Đây, nhiệm vụ của mình là sẽ nghe đúng không? Và sẽ nghe xem là trong hai bức tranh này thì có gì khác biệt. Ok, ở đây thì mình nhìn qua thì cũng có thấy một vài điểm khác biệt rồi đúng không nhỉ? Và bây giờ mình cùng nghe thêm nhé. Okay, so now listen carefully. 24B. Leaving and arriving. Listen to the sentences about picture 1. In my picture, the man on the motorbike has got a blue bag. In my picture, there are 4 taxis outside the airport. In my picture, the plane's on the ground. In my picture, the bus doors are open. In my picture, there's a helicopter in the air. Now listen
and check your answers. In my picture, the man on the motorbike has got a blue bag. Ok. Vậy thì mình vừa nghe thấy bức tranh đầu tiên là Nam miêu tả bức tranh đỏ đúng không? Hay bức tranh xanh nhỉ? Có gì khác biệt giữa hai bức tranh này? Mình nghe có rõ không nhỉ? Cô thấy trong bài này nó phát âm khá là rõ ràng đúng không? Bây giờ mình nghe lại và sẽ giúp cô nói lại từng câu nhé. Listen to the sentences about picture 1. In my picture, the man on the motorbike has got a blue bag. Okay. On my picture, the man on the motorbike has a blue bag. Có một chiếc cặp màu xanh đúng không? Ok, bây giờ câu tiếp theo nhé. In my picture, there are 4 taxis outside the airport. Okay, I think this sentence is very easy for you. So, what did you hear? What did you hear? Mình có nghe được ý của câu này không nhỉ? Ý của nó là gì nhỉ? Còn nghe được ý của câu này không? Tức là mình không nghe được cả câu đúng không? Nhưng mà có thể mình sẽ nghe được một cái ý nào đó. Mình hiểu. There are 4 taxis outside the airport. What does this mean? 4 taxis outside the airport. Hai chiếc taxi đi ra khỏi sân bay. Outside tức là bên ngoài nhá. 4 taxi ở bên ngoài máy bay sân bay đúng không? There are 4 taxis outside the airport. Theo nhá. In my picture, the plane's on the ground. Yes, in my picture. I think it's very noisy. In my picture, the plane is on the ground. Tức là cái máy bay này thì ở trên mặt đất đúng không? Is on the ground. Câu tiếp nhá. Câu này Đoàn sẽ nghe giúp cô được không nhỉ? In my picture, the bus doors are open. Yes. In my picture. Cái gì thì open nhỉ? Đoàn nghe được cái gì open không? Đúng rồi. The bus door. Cái cửa xe buýt đúng không? The bus door is open. In my picture, there's a helicopter in the air. Okay. In my picture, there is a helicopter in the air. So what does this mean? Helicopter in the air. Có gì ở trên không khí nhỉ? Trên trời nhỉ? Máy bay. Trực thăng đúng không? Helicopter. Yes. Còn mình sẽ có plane on the ground. Máy bay thì ở trên mặt đất đúng không? Okay. Yes. Now listen and check your answers. Bây giờ thì mình sẽ nghe bức tranh này đúng không nhỉ? Và sẽ nói cho cô những điểm khác biệt với bức tranh này đúng không? In my picture, the man on the motorbike has got a blue bag. In my picture, the man on the motorbike has got a red bag. A red bag. In my picture, there are 4 taxis outside the airport. In my picture, there are 2 taxis outside the airport. Ok. Đó có thể giúp con nói lại câu đấy được không nhỉ? Trong bức tranh của tôi thì có 2 chiếc ô tô ở bên ngoài sân bay thì mình nói nào nhỉ? In my picture, there are 2 taxis outside the airport. Đúng không nhỉ? Mình sẽ nghe thật kỹ nhé, đúng không? Họ nói rất là rõ ràng đấy. In my picture, the plane's on the ground. Plane on the ground. In my picture, the plane's in the air. Yes, in my picture, the plane is
in the air. Cái máy bay của mình ở bên bức tranh B thì nó ở trên trời đúng không? Thì mình sẽ có cụm từ in the air, tức là ở trên trời, phải không nhỉ? Trên không khí đấy. Ok. Bây giờ nhiệm vụ của đoàn sẽ nói giúp cô nhé. Chứ cô không nói cho đoàn ở đâu, đúng không nhỉ? In my picture, the bus doors are open. Bus door are open. Bây giờ mình cùng nhìn bus door ở bên này nhé. In my picture, the bus doors are closed. Okay. Can you speak it again for me? In my picture, yes, in my picture, the bus door is closed. Mình biết từ đóng cửa không nhỉ? không ạ. Closed. Đúng không? Cái từ này này. Ở bức tranh kia nó được mở đúng không nhỉ? Nhưng bức tranh này nó bị đóng mất thì nó sẽ có từ closed. Ok. Bây giờ mình sang tiếp phần câu cuối nhé. In my picture, there's a helicopter in the air. In my picture, there isn't a helicopter in the air. Okay. In my picture, there is no helicopter in the air. Trong cái bức tranh của tôi thì không có cái trực thăng nào ở trên trời đúng không? There are no helicopter in the air. Okay, so we will move on the next part. Okay, this is the audio transcript. So now move on the next one. Đây là những cái điểm khác biệt đúng không nhỉ? Okay, so look at part C. I want you to look at part C, and there are 7 questions, and the letter from letter A to letter A, and you need to match the number with the letter. Mình cần nối số và chữ đúng không? Okay, so look at this, and are there any new words for you? Are there any new words for you? No. Yes, forget. No new word. Okay, so I want you to match their number with the letter. And you will have, I think you will have 2 minutes. That's enough. Có đủ không nhỉ? 2 phút. Và sau đó thì đoàn sẽ hoàn thành cho cô 7 câu này nhé. Vâng. Những cái từ mà cô in đậm đúng không? Sẽ có nghĩa tương ứng với những cái từ ở bên này. Và nhiệm vụ của mình đó là hãy tìm và nối chúng lại, đúng không? Okay, and you will have 2 minutes, so let's get started. After this, I will come back and check your answer.
Okay, do you finish? Can I check your answer now? Can I check your answer Yeah. now? Yes or no? No. How many questions now you can answer? 4. 4. Okay, so let's do another number. Okay, so I think let me check your answer. The first number one. Can you read this sentence for me? Can you read this sentence for me? Đọc giúp cô câu này được không nhỉ? Hello? Are you there? Mom drove me to the city center. Yes. Traveling to London. Take. Okay, number one. Can you see number one? Mình nhìn thấy có một không nhỉ? Có. Traveling to London. Mình đi tới du lịch tới London đúng không? Đó là một chuyến đi dài đúng không nhỉ? Vậy thì đó sẽ là journey. Ok, một chuyến đi dài đúng không? Cô đã nói qua lúc trước. Ok, câu 2 thì sao nhỉ? Mom drove me to the city center. Mẹ thì đưa tôi tới, đúng không? Đưa tôi tới trung tâm thành phố. Vậy thì đón ai tới đúng không? Đưa ai tới đâu đó là mình sẽ có cụm từ là gì nhỉ? Câu 2 mình nối với It. Got to. Okay. So let me check the answer. It's not it. It's a. Bây giờ cô sẽ có một cụm từ như này nhé. Gave somebody a lift. Somebody có thể là một ai đó đúng không? Có thể là me, có thể là anh ấy, có thể là cô ấy đúng không? Her, him. Okay. Sorry, a lift. Tức là đưa ai đó tới đâu đúng không nhỉ? Tới đâu?
Ok, đây là một cụm từ đúng không? Nó sẽ bằng với draw me. Number 3. Số 3 là Grandma took the wrong bus. At ABC. At here. Got to. Mình sẽ có là cứ nói đến xe buýt hoặc là tàu hỏa nhé, đúng không? Train hoặc là xe buýt thì mình sẽ có cụm từ là bắt xe buýt, đó là catch. Đúng không? Mình đều sử dụng cụm từ này mang ý nghĩa là lên xe, đúng không? Bắt xe, đón xe đấy. Ok, vậy thì bà của tôi đúng không? Thì đã bắt nhầm chuyến xe phải không nhỉ? Ok, number 4. Number G. 4. G. Okay, very good. It's G. Number 5. E. E. C, not E. Okay, we crossed the desert on foot. Okay, chúng tôi đi băng qua sa mạc bằng chân đúng không? It's incredible. Nó là một điều không tưởng đúng không nhỉ? Ok, và chúng ta sẽ có từ walk across, tức là băng qua đúng không? Đi qua đúng không nhỉ? Across. Ok, number 6. Đó là We arrived at the airport at 6:30. Chúng tôi đến đúng không? Hôm nay mình học về arrive tức là đến này. Sân bay lúc 6:30. So your answer is D, E or S? E. E. S, not E. Mình sẽ có từ arrive là đến đúng không? Nhớ là mình đang tìm những cái từ đồng nghĩa với từ in động đúng không nhỉ? Và mình sẽ có từ got to cũng là đến đâu đó đúng không? Ví dụ nhá, I got to London. Tôi đến London đúng không? Ok, mình sẽ sử dụng một trong hai cụm từ này đều được. Và câu cuối cùng, the last one, number 7. D. D is D. Okay. My parents flew to the holiday Iceland. Bay tới một cái hòn đảo vào kỳ du lịch đúng không? Kỳ nghỉ của mình đúng không? Okay, it's very good. So that's all our lesson today. And I will give you your homework. And let's check your homework. And let's complete it before the next lesson. So goodbye and see you again.